trồng rồi cô không bóc rồi. Đây là cách sửa xia này, sửa xia Chứ cái này hắn vô là ta kéo cái này hắn rút lại này. Bỏ cái tay là cái không biết thế này. hơi thiêu. Xia với cổ mai sửa xia sửa máy luôn. Chiều của chúng tôi đến đây đã hết rồi các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn video lần sau.